hạnh đó đâu phải dành riêng cho bất cứ cho tất cả mọi người và mọi loài. Đó, Cha yêu như vậy. Là khuôn mặt của trẻ thơ, con bé sơ sinh, đâu phải dành riêng cho bất cứ một ai, là cho cha mẹ mà thôi. Chúng ta hưởng cái phúc đó, cái đẹp, cái thơm, cái hương thơm của cái quả táo, là cái màu sắc rực rỡ của hoa cỏ đồng nội, hay là cảnh ánh mặt trời và vầng kim ô ló rạng. Chúng ta thấy rõ rệt Chúa dựng lên hết tất cả để chúng ta thưởng thức, không tốn một đồng xu nữa, mà cho tất cả mọi người. Và ngay cả những cái cảnh đó, chính những cái cảnh đó, thậm chí đó là một cái sự đánh động của Thiên Chúa cho những người tội lỗi hay là những kẻ ác. Họ thấy cái đẹp đó, họ thấy cái tốt đó, họ thấy cái thật, và họ bị đánh động và họ trở lại. Chúa như vậy, Chúa nói đây: Cha các ngươi đến người sinh đời, người cho mặt trời mọc lên, kẻ giữ như người lành và mưa đổ xuống trên kẻ người ngay và kẻ ác. Như vậy là cách thức yêu như Chúa yêu, trọn lành như Chúa trọn lành. Trọn lành là yêu, và yêu phải như Chúa yêu. Thì có nghĩa gì đây? Không gì khó cả. Cái vấn đề là mỗi người chúng ta đều đặt nặng cái tôi của mình, coi trọng cái tôi của mình, coi trọng cái mặt của mình, cái tôi của mình. Không biết có ai đây có coi trọng cái mặt dày của mình hay không, hoặc là mặt mũi, nở mày nở mũi, hay là mặt dày mày dạn bởi vì tôi có một cái quá khứ như thế này thế kia, công đức công lao công nghiệp gì đó, rồi bởi vì đời tôi cái dòng chất tuổi đời kinh nghiệm, rồi có danh vọng danh dự tiếng tâm gì đó, cho nên mình cũng coi trọng mình, và người khác không coi trọng mình thì mình không vui, và thậm chí nhiều khi nổi máu nóng lên. Mình coi trọng mình, cái tính yếu là con người tự coi trọng mình hơn mình đáng được coi trọng. Còn Thiên Chúa thì Ngài khác à. Tất cả mọi sự đều nhẹ nhàng. Anh chị em thấy, ngay cả cái chết của con Ngài nó nặng đó, nhưng mà lại nhẹ. Bởi vì Chúa không đặt trọng chính bản thân Ngài, Ngài đặt nhẹ, Ngài coi nhẹ đến nỗi mà Ngài hiến luôn thân Ngài cho nhân loại. Tại sao mà trời cao? Bởi vì trời cao là trời nhẹ. Tại sao trời xanh? Bởi vì trời xanh vì nó trong thanh. Nó xanh bởi vì nó trong. Cái gì nhẹ bằng trời, nhưng mà có gì thoát được dưới trời. Đức Chúa Trời, Ngài đâu cần, Ngài cho hết. Anh chỉ muốn nhẹ thì cho, muốn nhẹ nhàng thì cho. Cái chuyện mà cho của cải không có khó, chuyện đó dễ. Cho quà cáp không có khó, chuyện đó dễ, đơn giản. Là cho rồi mình lấy lại, cho 1 lấy 10, cho 1 lấy 100. Những người buôn bán cũng biết phải như vậy, những người mà làm ăn phải như thế. Nhưng mà cho mình, cho mạng mình, cho máu mình, cho cái tôi của mình, cho nó đi luôn, để cho mình nhẹ. Chúa như vậy. Những cái chuyện chúng ta cho là tày trời tày đình, những cái tội ác, và chúng ta biết người làm ác, một kẻ ác nói lên mà cố tình cố ý, rồi bắt đầu mình rúng động, rồi mình dao động, rồi khủng bố, hoặc là thiên tai lũ lụt giặc giả, rồi chiến tranh giết chóc, chúng ta cho là chuyện lớn. Nhưng mà Chúa coi chuyện đó nó xảy ra đó, chuyện đó là chuyện tất nhiên mà bất đắc bất duyên, không xảy ra không được trên cái thế gian này, trên một địa cầu này. Và Chúa thấy đó, nhưng mà cái điều mà Chúa coi trọng hơn, Chúa không đặt nặng. Chúa coi trọng nhất không phải là cái người, Chúa coi trọng nhất không phải là cái tội, Chúa coi trọng nhất là cái tình. Và khi đã là tình rồi thì đã là tình rồi đó, thì mình nghĩ đến người, cái đối tượng mình yêu thương không nhất thiết người đó là người thương mình, người đó ngay cả là kẻ thù của mình, người bắt bớ mình, không phải là kẻ thù nói trong lý tưởng hay là trong tưởng tượng ra, mà kẻ thù thật sự đang bắt hại, đang bắt bớ, đang giày xéo, đang làm khó dễ mình, đang hành hạ mình. Cái kẻ thù
Một con người có thực sự có chuyện tình trong lòng mình, mà tình thật chứ không phải là mình ép mình cưỡng cầu, không phải, mà có chuyện tình thật sự như Chúa thương, và Chúa thương thật sự thật tình. Vì cái kẻ tội lỗi, cái kẻ ác, cái kẻ xấu xa đó, Chúa nhìn ra cũng là đẹp, cũng là tốt trong ánh mắt của Chúa. Anh chị em đã nghe rồi mà trong phần biệt ly, Chúa nói có người trong các con sẽ phản bội ta, và chúng ta cứ quan niệm rằng biết chắc chắn là Juda, rồi ai nấy cũng nói có phải tôi không, có phải con không thầy, có phải con không thầy, thì nói gì hết. Nhưng mà cuối cùng á, cái người phản bội Chúa đâu phải mình Juda, tất cả đều phản bội Chúa. Và chúng ta cứ nghĩ là chỉ có Juda rồi bắt đầu bao nhiêu tội lỗi đổ lên đầu Juda. Ai mà không tổn thất khi mà người ta tới người ta bắt Chúa, ai mà không chối Chúa trong 12 tông đồ ngồi chung bàn với Ngài. Cái kẻ thù mà đi bắt hại Chúa, giết Chúa đó, thì họ lộ liễu đó, họ đã nhiều lần họ gài bẫy cho Ngài, họ gài cạm bẫy để Ngài phải xa vào bẫy, rồi họ kết tội Chúa, rồi kết án Chúa, nhưng mà họ không làm được. Mà Chúa biết ai là kẻ thù của Ngài, cái đây sư bị phá ký luật, rồi Herode, rồi quân Roma, Chúa biết đó chứ. Họ thù Ngài thật sự đó, để biết rõ đó, cái kẻ thù biết rồi. Nhưng mà người đó bắt Chúa không có gì lạ, giết Chúa gì lạ. Mà cái thù không phải là cái thù ở ngoài đường, mà cái thù trong nhà. Thương cho nó tất cả mọi sự, cho nó tất cả như người cha, người mẹ thương con, nuôi con lớn lên. Nhưng mà đến khi đến tuổi trưởng thành, nó có bằng cấp này, bằng cấp nọ rồi, thì nó hóa ra là trở thành một cái đứa tắc tử, đứa con có khiếu. Trong nhà, vợ chồng sống chung với nhau, tình nghĩa vợ chồng thâm sâu đậm như thế nào không biết, đến ngày nào đó khám phá ra cái đó mới đâu, cái kẻ thù là cái người trong nhà đó. Giống như cái chuyện của Mỹ Nương, cái ai đó chồng Mỹ Mỹ Nương không, ai là cái người phản bội dân Việt, cái người cha là ai, vua cha là ai, đến khi An Dương Vương, đến khi mà có được thần kim quy cho cái nọ thần rồi bí quyết để mà có thể giữ được sơn hà giang sơn đóng bóng mình, nhưng cuối cùng cái người mà phản bội mình là cái người mình thương nhất là đứa con của mình, con gái của mình, kẻ thù trong nhà. Đến khi cởi ngựa ra đến không biết sông nào biển nào, thần kim quy hiện ra nói kẻ thù mình đằng sau ngươi, thấy đằng sau ngươi, đâm sau lưng, không phải đâm mình, đâm cả giang sơn cấm mất. Đó là mấy kẻ thù đó, Chúa thương luôn cả kẻ đó. Khi mà Chúa trên thập giá, cái anh chị nghĩ rằng đó Chúa nói lạy cha xin cha tha cho chúng vì chúng không biết được Chúa cũng làm đó. Chúa nói về ai vậy? Chúa nói về ai vậy? Không, bây giờ nghĩ về ai đi, trong mắt cụ thể thực tế đó. Có phải là những người đang đứng dưới chửi Chúa không? Người ngửa chứ không xuống đi khỏi đánh giá để chúng tôi tin không? Không, Chúa nói mấy người cái tên tông đồ đó, những danh Chúa, nghe Chúa từ quỷ rồi chữa lành rồi nói tiếng lạ rồi đủ chuyện đó, làm cho người nó lợi. Mấy cái đứa đó nó không biết việc nó làm đâu cha, đó mới đáng tha, đáng thương và đáng tha. Còn mấy người kia thì thường quá. Cái người trong nhà đi bán Chúa 30 đồng bạc, 30 dinari. Từ Chúa không có coi trọng cái mạng của Ngài. Cái tình thương đó là trọn lành, là khi mà con người không còn coi trọng cái mạng của mình, cái mạng của mình nó không quan trọng, cho bằng cái tình mình dành cho cái đối tượng mình thương, cho dẫu người mình thương là người đặt mình so với. Đó, trọn lành như vậy. Có nghĩa là sao? Có phải là khó làm không? Không có khó làm. Bởi vì Chúa dựng nên chúng ta với tình thương. Chúa thương chúng ta nên chúng ta hiện hữu. Chúa thương chúng ta nên mỗi người anh chị em chúng ta có sự sống. Và Chúa thương, do đó anh chị em được tiếp tục tồn tại. Tất cả mọi người ở đây, vì Chúa thương nên nhịp tim nó, con tim nó không còn đau.
Tất cả là tình thương hết. Vì tình thương đó, Chúa thương nên anh chị em vẫn lắng nghe được, vẫn hiểu được, vẫn cảm được, vẫn thấy được. Bởi vì Chúa là tình yêu, bởi vì Chúa, bản chất của Chúa, bản thể của Chúa, bản tính của Chúa là tình yêu. Thì tất cả những gì Chúa làm cũng bắt xuất từ tình yêu, đưa đến tình yêu thôi. Mà anh chị em cũng vậy, được tác tạo nên trong chữ tình, trong tình Chúa đó. Vì vậy trong cái con tim của mình đó, Chúa đã nhồi sẵn trong đó rồi, đặt sẵn trong tế bào rồi, trong tế bào của mình, trong cái DNA như thế nào đó, trong mình đã có cái khả năng để yêu và cái nhu cầu được yêu, khả năng để yêu và nhu cầu được yêu. Và vì vậy khi mà anh chị em chúng ta yêu đó, ta yêu thương đó, thì chúng ta không đi ngược lại với bản tính tự nhiên của mình, mà cũng là bản tính của Thiên Chúa. Và nếu mà chúng ta không yêu và chúng ta không để yêu, không được yêu, thì chúng ta sẽ không trở nên một con người trọn lành, toàn hảo. Cuối cùng nó cũng trở lại với một cái luật thôi, luật tình, cái luật của chữ tình. Muốn trọn lành thì phải yêu như Chúa yêu. Có nghĩa là một khi đã yêu rồi thì mạng mình không còn có trọng, chết bỏ, danh vọng, danh dự, thể diện, mặt mũi gì đó cũng không có phải là chuyện lớn. Không phải. Nếu mà vô tình, đó là cái chuyện lớn. Đó là chuyện lớn. Chúa yêu, khổ mấy thì khổ, đau khổ, tội lỗi, cái chết, ma quỷ sang ở một, không làm cho con tim Chúa sống lại, mà càng làm cho Chúa khổ thì Chúa càng mở rộng con tim ra hơn nữa, còn nhẹ cái mạng của mình. Do đó anh chị em, chúng ta nghĩ ở đây trong lời của Chúa, mạng sống không quan trọng bằng tình Chúa. Nằm trong tầm tay của mình, cái khả năng sẽ nên trọn lại. Luật á, để mình chu toàn cái luật, giữ cái luật đó không nằm trong tầm tay anh chị em đâu. Luật quá nhiều, luật quá cao siêu, quá nhiều và quá cao siêu, làm sao mình nếu mà muốn giữ luật của Chúa đó, thì anh chị em phải sống trường sinh bất tử nha. Và cái tiếng mình nó phải rất là thông minh tương đương với Chúa mới nghĩ thành cái luật đó được. Mình đâu có sống trường sinh bất tử đâu, mình đâu có cái khả năng như vậy. Từ bản chất mình là tất hoại rồi, phải hư đi rồi, phải hư đi. Làm sao mình có thể chịu được cái luật này để mà được nên công chính hơn người, việc phải công chính thì được vào nước trời. Không phải là cái trí đâu, không phải là cái ý chí đâu, nhưng mà con tim, linh hồn Chúa đặt sẵn trong đây. Và bây giờ mình có sẵn trong mình cái khả năng để yêu và nhu cầu được yêu, thì chúng ta làm gì? Các anh chị cũng đã biết rồi. Có cái cảm nghiệm đó, nó có lẽ là trong cuộc đời nhất là một lần, một lúc nào đó trong cuộc đời của mình nếm qua thế nào là nó xảy đến trong cuộc đời mình, thế nào là yêu, thế nào là